truth out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng tình, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Thiên chuyên diệu pháp luân giao đạo Nam mô. Như há liêu sanh thoát tư, ly khổ đắc lạc, tốc chư vô sanh. Homage of the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thua Sư Chia Đô Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đạc Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đê Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei jiao fa bai jie wan jie nan zhe yu wo jin Thiên Vân Tơ Sầu Chư Yên Chế如Lai Chân Sư Yin. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, Venerable Shamini, all good advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa quý sư cô, kính thưa cô Sa Di, kính thưa quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chú Phật Bồ Tát, sư phụ sang trần, sơ vị bị chiêu này, vị sa mì này, vị sang trí sư A Di Đà Phật. Okay, let me make a correction here. It's not hold, it's maintain. This is the wrong thing that we always did, and we never corrected it properly. To maintain. It's not to hold. We maintain the Mahayana teachings. That's what we are doing. Mình đang tôi sửa cái chữ tiếng Anh, tại vì thọ trì tức là trì giữ, tức là giữ nó. We maintain it so that the knowledge passes on to the next generation. Mình trì để mình chuyển cái sự hiểu biết, cái trí huệ cho cái đời sau. Turn on the heater so that people are comfortable. Okay. Make sure that the Venerable Bhikshuni is warm because the temple is a little bit cold. Turn on the heater for her, please. Để vặn máy lên cho nó ấm tí, tại vì cái chùa này quen lạnh rồi chứ cô. Chúng tôi cái chùa thứ nhất nó cũ thành không có máy sưởi, thứ nhì nữa là quen lạnh rồi, tại cái lạnh nó thuận tiện cho để mà luyện thiền. Lạnh thì mình mới chú tâm nhiều hơn. Okay. What we're doing is to share and discuss the sutra knowledge, the Buddhist teachings knowledge. So what we try to do is I share my understanding of Buddhist knowledge so that the next generation understands it, and that's how we maintain Mahayana. Mình đang nói dùng cái chữ trì giữ, có nghĩa là mình giữ nó lại. Mình trì nó bằng cách nào? Mình trì nó bằng cách là thầy hiểu một tí pháp thì thầy giảng lại cho quý vị nghe để quý vị hiểu được.
cái pháp nó còn tồn tại trong tâm của quý vị. Nó gọi là trì. So to maintain the sutra, to maintain Mahayana is to be able to understand. Okay? To maintain the Buddhism is to be able to understand the principles behind Buddhism. Okay? It's not about the books. Buddhism does not, the books are only an aid. Buddhism has to be maintained in each and every one of us. Cái Phật Pháp á, nó chỉ được thọ trì, nó được duy trì ở trong tâm của người chúng ta, chứ không phải trên sách vở đâu. Sách vở chỉ một cái phương tiện thôi. Again, books, the prints or the computers and the internet are simply expedients. They're simply devices to store the sutras, to store the teachings. The real teaching is stored in each and every one of you, in the way you understand it, in the way you apply it to your own lives. Okay? That's what Buddhism is about. It's not in the books. It's in you. 所以说，我们现在这边就是利用这个机会来我在这边去分享我对这个大乘佛教的知识。我的知识给这个下一代。那所谓这个佛法呢，其实是维持在每个人的对他的了解有多少，是在每个人身上，而不是在书本上面跟字里面。Okay, so today is the March 25th, 2012. We are gathered in Rosemead, California to discuss the Amitabha Sutra. We are near the end of the hour. The Amitabha Sutra has been 2 years now. We explained the sutra, I think, isn't it? It seems like 2 years. Going on the second year. Well into the second year. This is a small sutra, Amitabha Sutra. People explain it in a few months. We explain in 2 years. So, because we have a lot of questions. In our sutra lectures, we allow people to ask as many questions they like. And sometimes I can answer, sometimes I can't. But we are sharing information, sharing the understanding so that we can learn from each other. All right, so we're on slide 561 out of 580. So we have 30 slides left to go, 27 left to go, if we can finish it. 所以我们现在是在接近这个解释阿弥陀经的尾声，还有30多个这个30多页。Okay, in this sutra, the Amitabha Sutra, for the Venerable Bhikshunis who came here, who jumped in the tail end of the sutra, Amitabha Sutra is the major sutra, the most important sutra in the Pure Land school. Ngài nói sơ sơ cho quý sư cô biết cái kinh này, kinh A Di Đà, ai cũng nhiều người biết lắm, là cái kinh, một cái đại kinh quan trọng nhất của Tịnh Độ Tông. It's so we are just like the other Dharma masters. We try to explain this sutra and add more angles to this sutra. So that people understand, have a better understanding, and take advantage of the Pure Land Dharma door. Dharma door means methodology. Okay? Thành ra muốn chúng tôi bỏ thời giờ để mà giảng thêm về cái kinh Tịnh Độ Tông quan trọng này và thêm nhiều cái chi tiết để giúp cho tất cả chúng sanh, những người nghe, người ta biết nhiều hơn về cái pháp niệm Phật một tí. Và để có biết sử dụng cái pháp niệm Phật là cách hữu hiệu hơn. 这个净土阿弥陀经呢是净土宗里面非常重要的一部经，那它就是帮助众生能够对这个净土法门有更多的了解。So towards the end, we are nearing the end of the sutra where the Buddha, Shakyamuni Buddha says that in the evil world there are 5 stabilities. So we are explaining what the 5 stabilities are. 所以在最后，他这个释迦牟尼佛有讲到这个五浊恶世，我们在这个五浊恶世里面，所以现在在解释这个五浊是什么。
thì trong phần cuối của Kinh A Di Đà, cái Đức Phật Thích Ca mới nói rằng đây là thời ngũ trược ác thế. Ta đơn giản đơn giản thêm về cái ngũ trược là cái gì. Okay. The five stupidities are the technical term that says it's the analogy in the Buddha says is that you basically take a glass of water, clear water, you throw mud into it and you stir it up. Then it becomes turbid. Okay, that's what turbidity means. 所以说那个最简单的一个比喻就是说，一杯清水，你如果丢那个泥土进去的话，它就变成浊的，就是来解释这个浊的意思。So in the turbid water, it's dirty, it's defiled, and you can't see. 所以在这个浊水之中呢，它是脏乱的，你是没有办法看清楚的。Thành ra cái ngũ trược là cái nó bị như lấy nước mà để bùn vào trong rồi khuấy nó lên, thành nó nước nó bị dơ. Thứ nhất nó bị dơ, không còn sạch nữa, mình không thể nào uống nữa, không thể nào dùng nữa được nữa. Okay? Không cách nào mà dùng nữa. Chuyện thứ nhất. Chuyện thứ nhì nữa là mình không thể nào thấy được. Khổ vậy, con người mình khi mà không thấy được đường đi, mình không cách nào mò đường đi. Mình bị rối trí, bị tối tăm mặt mày, mình không biết đường đi. Đó là cái thế gian chúng ta bây giờ. So the five stupidities are, let me go through this for the background information for our guests. Number one is kalpa stupidity, meaning that the time is very turbid. This is very confusing time, very bad time, very evil, only bad things are happening, more bad things than good things. Just watch the news, you see. It's only bad news. There's no good news. Rarely do you hear good news. Tại cái ngũ trược thứ nhất là kiếp trược. Là cái thời thế nó rất là vẫn đục. 所以说这个五浊里面回到前面刚刚讲第一个是劫浊，就是在这个非常混乱的时代。And in particular, in this kalpatability, that's when Shakyamuni Buddha chose to appear in the world so that he can help living beings, because these times are very hard to help living beings. And during these times, people don't believe in Buddhism anymore. They don't believe in cultivation anymore. They prefer to do evil rather than doing good. So people don't listen to reason, don't listen to goodness. They prefer to do evil things. Now that's why Shakyamuni Buddha says, these people are so difficult to teach. And they're running out of time. So what's the best thing for them? Is the Pure Land Dharma door. He says, you should be reciting Buddha's name. You should try to obtain rebirth to the Pure Land. This is your best chance for escape. It's too late now. Okay? That's why for this kalpa turbidity, time turbidity, the Pure Land Dharma door, the reciting Buddha's name, is by far the most useful way to practice. Okay? For all living beings. 所以说这个在因为这个劫浊的时期呢，这个释迦牟尼佛就来到这边来救度众生。那众生呢，就是在这个时候只宁愿作恶，他们不相信修行以及不相信佛教，所以说他就跟众生说，你们应该要念佛，那往生净土呢是对你们来说是最好的事情。Thành trong cái thời kiếp trược là cái thời thế nó rất là khó khăn, nó rất là vẩn đục, nó rất là ác, dân chúng sanh nó rất là ác, thiên ác hơn là hướng thiện. Thành ra cái thời buổi nó khó khăn dễ sợ. Thành Đức Phật Thích Ca Mâu Ni mới chọn xuất thế để làm cái gì? Để khuyến khích chúng sanh nên tìm cái cách vãng sanh đi. Okay? Cái thời thế nó khó khăn quá. Bây giờ tu muốn đắc cái giải thoát với cái phương pháp tu này nó quá trễ rồi. Cái thời thế nó không còn giải thoát, đắc giải thoát nữa. Thành tốt nhất là tìm cách vãng sanh qua bên khỏi Tây phương cực lạc thì để mà đắc đạo nó dễ dàng hơn nhiều. Thì ý nghĩa là vậy. Ý nghĩa là Đức Phật chọn cái thời này để mà xuất thế, để mà nhắc chúng sanh như vậy. The question could be, you could ask, is how come
the Buddha didn't teach it to, when he first came to the world, why didn't he teach it to the arahants, to the arhats, or the pratyeka Buddhas? And why did they only teach why wasn't it taught earlier to the Venerable Shariputra and Venerable Mahavajrayana and the other arhats? 所以说，他们这个释迦牟尼佛来到这世上，他们就问说，为什么他没有把这个东西教阿罗汉或者是教阿难？Thì có người có thể thắc mắc nói là tại sao Đức Phật mà dạy cái pháp Tịnh Độ Tông này mà không dạy cho cái đời trước, cái thời mà A Hàm, cái thời Phương Đẳng, không dạy cái thời đó mà là đi dạy là đời là những cái không chịu dạy cho những người A La Hán, những người Bích Chi Phật. Tại sao có cái sự phân biệt như vậy? The Buddha, Shakyamuni Buddha, he teaches. His teaching is appropriate for the potential of the listener. Đức Phật dạy á, cái Phật pháp chỉ dạy á, tùy theo cái căn cơ của mỗi người, tùy theo cái duyên của mỗi người. 释迦牟尼佛的教导呢，是针对这个听众的根基，对。So at first he taught the Arhat Dharma and Pratyeka Buddha Dharma in order to help those people open the wisdom and transcend the triple realm. 所以他先教了这个阿罗汉以及辟支佛的法门，来帮助他们脱离三界。Thì nhiều khi mình bỏ một tí thời giờ để mình tự nhắc lại, mình coi thử cái Phật giáo tại sao nó dạy ra như vậy. Nó dạy ra như vậy tại vì đầu tiên Đức Phật dạy là để giúp chúng sanh đắc được A La Hán quả, Bích Chi Phật quả, là tại vì những cái người đã căn cơ, người ta muốn giúp cho thoát cái tam thế. Because at first the Buddha realized that for them to go to the Pure Land is so far away, it's such a foreign concept that it's better to incrementally open their eyes, okay, so that the people who have the blessings will be able to see for themselves by practicing the Dharma of the Four Noble Truths and the 12 conditioned links. They can open transcendental wisdom. 因为一开始呢，佛觉得说这个净土法门对众生还来太遥远，所以他先教这个阿罗汉与辟支佛的法门，让有福報的人可以先開他們的智慧。Thành ra Đức Phật mới bắt đầu dạy cái pháp tứ diệu đế, cái pháp thập nhị nhân duyên, để cho những cái người có căn cơ đó, người có phước báo rất là lớn lao đó, người ta đắc được cái giải thoát, người ta thấy được là có cái kết quả thật sự. You can see the result. Well, practicing these Dharma doors, these Buddhist Dharma doors, you actually are able to obtain liberation and end your suffering. 所以你可以看到说，所以而你可以因此看到众生可以看到说，你就修这个法门，你可以离苦得乐。So at first, the Buddha is very, very wise. He needs to teach the people to show them that Buddhism is a step above the existing worldly Dharma. That's the wisdom of the Buddha. Okay? 所以佛的智慧就是让众生先看到说佛法是比較超然於世間法的一個法門。Thành Đức Phật á, một cái vị đại trí huệ, ngài rất là khéo léo. Ngài đem cái Phật pháp tới cái thế gian này, ngài mới nói là phải cho tất cả chúng sanh thấy, cái loài người nhân loại nó thấy cái lời trời, người với trời thấy rằng á, cái Phật pháp á, nó cao siêu nhất, là cái pháp có thể đắc được giải thoát. Thành dạy một cái truyền một cái phương pháp để mà
Những người với trời thành A La Hán quả, thành Bích Chi Phật quả, họ thực sự đắc cái giải thoát và họ liễu cái khổ, đắc lạc. Okay? So he trained a lot of his disciples, to accomplish arhatship and pratyeka Buddhahood very, very quickly. 所以他训练了很多他的弟子们，证的这个阿罗汉果以及比支佛，非常快。This great number of disciples then are his constant companions to show the world that if you practice Buddhism, you can be like this. You can reach his state. They cannot see the Buddha, but they can see these arhats. Đức Phật khéo léo lắm. Dạy đệ tử thành đắc A La Hán quả rồi thì họ mới tùy tùng Phật đi khắp mọi nơi để tất cả mọi người thấy rằng tu theo Phật theo Phật giáo có kết quả nó lớn lao như vậy, chứ không phải chỉ riêng Phật mới là tu được đâu, nhiều người tu cũng được như vậy. 而这些弟子们呢，就等于是跟随着佛来让众生看到说，你可以修成阿罗汉的这个成果。Okay. And then gradually, then he moved on, and those beings those humans who have even greater level of blessings, they were then taught more advanced meditation techniques. 然后渐渐的呢，他就在进步，给教这些更有福报的人更深一点的这个进修的法门。Rồi sau những cái người mà có căn cơ cao hơn một tí, có phước báo nhiều hơn nữa, thì Đức Phật mới dạy thêm những cái phương pháp luyện thiền nó cao hơn một tí. And then eventually he transmitted the Pure Land Dharma door because he to complete the process, because this Pure Land Dharma door here can accommodate both the people with high level of blessings as well as people who will not be able to accomplish their cultivation this lifetime. 然后接下来他就传授了更高的法门来帮助不同根基的众生。Từ từ Đức Phật mới dạy, cuối cùng Đức Phật dạy cái pháp tịnh độ niệm Phật này để giúp chúng sanh có hai loại thượng căn cũng như loại hạ căn, thì có cái phương pháp nó viên mãn, là những người mà thượng căn có thể đắc giải thoát kiếp này, người hạ căn thì đắc giải thoát kiếp sau. Đó là cái ý nghĩa của cái tịnh độ tông. All right. So that's the kalpatability, that's the first ability. Number two is the viewtability. Cái thứ nhì là kiến trược. 第二个是见着。Meaning that the living beings have prejudices and have erroneous views of the world, and that's why they commit evil and do not wish to do good. 就是说众生都有偏见，所以他们才会都有偏见以及他们的迷惑，所以他们才会作恶。So là cái kiến trược là cái thời thế này là chúng sanh có những cái thành kiến, có những cái cách nhìn mà nó sai lầm, mà không biết là sai, mà tin mà nghĩ là đúng. Thành ra vì những cái quan niệm nó sai lầm như vậy, những sanh mới tạo nghiệp, mà không chịu làm thiện, cần sống một đời thiếu đạo đức. Okay, and the third turbidity is affliction turbidity. 第三个是烦恼浊。Cái trược, thứ ba là cái phiền não trược. You see, the affliction turbidity is self-inflicted. 烦恼浊通常都是自己给自己的。Cái phiền não là cái mình tự tạo lấy. You see, we choose to be afflicted. 是自己选择要烦恼的。Chúng ta tự chọn muốn phiền não. Okay.
I was talking to my disciple. I said, she says, every time I come to temple recently, the neighbor's dog barks like crazy and drives me nuts. 我前一阵子在跟我弟子聊天，他说每次他来道场的时候，那个邻居的狗呢都会对他吠，那他就觉得很烦。Thành cứ có đệ tử tới nói chuyện mà bà nói với bà kể với tôi, bà nói là dạo này tới chùa, mấy tuần này tới chùa thì con chó bà đang diện con chó chút xíu, nó sủa lớn, nó sủa ồn, nó sủa hoài à. Đàn bà bà điên tiết, bà chịu không nổi, bà nổi khùng lên, bà bị phiền não dễ sợ. So what does she do? She would go out there and grab those water hose, turn on the hose and try to spray the dog with it. So that's what she does. As soon as she gets out of the lecture, she goes out there and looks for the dog. She makes a noise to draw the dog to the fence so she can spray water on the dog. 他说他会打开那个水管去喷那个狗。Đệ tử bà làm gì? Nó mỗi khi mà giảng xong một cái, mà xong một cái pháp được nghỉ một cái là chạy ra ngoài kia là cầm cái vòi xịt nước lên, đợi dụ con chó tới cái hàng rào để mà xịt cho nó bỏ ghét nữa. I say that's a lot of afflictions. Why do you choose to be so afflicted? Why you come to the temple to get afflicted? 我说那是很多烦恼，为什么你要来道场还会这么多烦恼呢？ That's the second kind of affliction. Affliction has 5 major kinds. Greed. And second kind is hatred. This woman here hates the dog so much that she has to find a way to inflict pain on the dog. That's hatred. 这就是第二种的这个烦恼浊，就是所谓的嗔，因为他很讨厌这个狗。Normally, she can be so calm by practicing meditation, reciting Buddha's name. But when the dog barks, she loses it all and she becomes so afflicted. She needs to go and punish the dog. 所以通常呢，他只要打坐呢，他就可以非常的安静。但是他只要看到这个狗呢，他就受不了了，他就要开始烦恼了。Thường ngày thì an nhiên tự tại lắm, mà tu thiền mỗi ngày đều. Mà tới mấy con chó nó sủa một cái là nổi điên tiết ngay lập tức, là bao nhiêu công phu nó tiêu hết. That's affliction. You can have as high as công phu you want. If you don't pay attention, you allow yourself to be afflicted, you lose it all. You commit offenses. Công phu có cao đi nữa mà không để ý, mà để cái phiền não nó vào ngự vào cái tâm mình rồi là tiêu hết. I don't care who you are. You commit offenses. mình tạo nghiệp. 所以你功夫就算再高呢，如果你不注意的话，你不自己提醒自己的话，等你一烦恼的时候呢，你还是会造业的。So ordinary people are so vulnerable to the 3 poisons of the mind: greed, hatred, and stupidity. And they take it. Their actions are naturally automatically driven by these 3 poisons. Greed, we greedy for things, therefore we commit offenses to get more things. We hate, we indulge in hatred, we indulge in anger, and then we do stupid things. 所以这个贪嗔痴呢，是这个一般凡夫最大的弱点，因为我们都没有办法，我们都会沉溺于他们，然后让我们做这个愚痴的事情。What is the nature of stupidity? 这个吃的这个吃了sao? What's the nature of stupidity? 吃的本性是什么？ You fail to see the consequences of your actions. That's why that's why it's stupid. 你没有办法看到你的行为的后果。Si có nghĩa là mình không thấy cái hậu quả của hành động chúng ta. You only see the current benefits you're getting
For example, you go and rob a bank. You only see the money that you can get from the bank. But you don't see the consequences of committing or breaking the law. That's stupidity. Okay? You're only focusing on the short-term benefit and lose sight of the long-term consequences, the serious consequences long-term. That is stupidity. 就是你只看到你眼前的净利。举例来说，像你去抢银行，你只看到你会得到的那些钱财，你没有看到你之後的後果。Okay, quý vị hiểu không? Cái si là cái gì? Cái si là mình không thấy cái hậu quả, mình chỉ lo nhìn tới cái lời tạm bợ thôi, mà không nhìn tới cái hậu quả lâu dài. Chẳng như mình tới ăn cướp nhà hàng, ngân hàng, là mình chỉ thấy là cái lời mình có tiền ngay bây giờ thôi, không thấy cái hậu quả mà khi mà vi phạm cái luật như vậy, nó bắt một cái nó ở tù là rụt xương luôn, không cách nào mà xài tiền nó được hết. Thành đâu có dễ dàng như vậy, không chịu nhìn cái hậu quả, gọi là cái si. You see that? That's for ordinary people. Okay? If you're wiser, if you have a little bit of kung fu, if you have a little bit of wisdom, you have a little bit of samadhi power, then stupidity is a failure to see that all things are impermanent. All things don't last. All things are ultimately empty. 所以说，如果你有一点点的智慧定力的话呢，那就是说你没有办法看到说一切事情都是無常的，都是空的。都是空的。Cái si mà trình độ, có người có trình độ một tí, tôi không biết cái vị ở trình độ nào. Cái người mà có trình độ một tí, okay, có một công phu một tí, có một tí trí huệ, thì cái si của họ là tại vì mặc dù có trí huệ nhưng vẫn chưa hiểu được rằng là tất cả mọi vật, vạn vật đều là vô thường, cuối cùng đều là không hết. Okay? Any questions about that? Có ai thắc mắc về chuyện này không? Everything is empty. Nothing lasts. So why should we be attached to it? Nếu tất cả mọi sự nó đều là vô thường, tất cả mọi sự nó sẽ không có tồn tại lâu dài, thì mình chấp trước làm cái gì? Why are we so attached to it? It's because we fail to see they don't last. They are ultimately empty. Mình chấp trước vào cái đồ vật chất, mình chấp trước vào cái danh vọng của mình, danh tiếng của mình chấp trước vào cái lời khen. 既然一切都是空的，我们为什么还要这么执着呢？因为我们没有办法看到说他们其实是最後都會成空，都不永久的。Okay, you see that? Quý vị thấy không? Mình chấp trước làm cái gì? Why are we so attached to all these material things? Why are we so attached to fame? Why are we so attached to let's say for people like me, is disciples. Disciples is just a burden. That's all. Đệ tử chỉ là gánh nặng thôi. Why so attached to your children? Huh? Let me ask you, why are you so attached to children? They are only burdens to us. All they want is take from us. True or not? All you mothers and fathers, parents, isn't that true? 为什么我们这么执着？执着于我们的孩子们？ Is the return higher than the investment? Then you're losing out. That's my point. Children tend, as a rule of thumb, children take more from you than give to you. The Buddhist has a saying: children are your debtors, your creditors. They're coming to collect. 你的孩子们是你的这个佛教来说是你的债。
So this gentleman here says, doesn't mean you shouldn't have children, even though they collect from us. It's okay to have children. Doesn't sound very wise to me. 然后他Tax 说，这样并不代表你不能有小孩啊。A selfish point of view? Okay, one person claims that it would be selfish not to have children. Anyone agrees or disagrees? 他说，如果你不生，没有小孩是不生小孩，或者是这样子看是自私的。Cái mình nghĩ sao? Con này nó như định nói là mặc dù con cái nó là chủ nợ của mình, nhưng mà mình phải nên có con cái. Không thôi như vậy ích kỷ quá này. Và cái việc có đồng ý là không đồng ý. Okay, the rest of you mothers, you have a father's opinion here, which is kind of surprising. Can I hear some from mother's opinion, please? Mấy người mẹ ra sao? Yes. 他是说，在座的母亲。Yeah. She's very polite. She says, from a worldly perspective, you're right. Okay? But from a Buddhist perspective, then you're wrong. Because then you're impossible for you to practice. Isn't that right, Janice? When you have children, you can't practice. Is that right? Yeah, see? No, nonsense. You don't practice, it's okay. Okay. Yes? Your children are your creditors, so you owe them. Yeah. And you don't pay them now, you have to pay them later. Might as well get it over with. Ông nói nếu mà chủ nợ thì trả như rồi, chứ còn trước sau phải trả, nó trả sớm tốt hơn là trả trễ. Yes. So according to law of cause and effect, if we owe them, when they come, is nothing we can do. What about the bhikshunis here? They don't have any children. Huh? I'm sorry? More's the pity? What do you mean by that? Oh, too bad. It is true that we have creditors everywhere. But the point is that if they don't know, they don't know who we are, we don't have to pay them. Why should you have to pay them? You can't tell me, you can't convince me that you go and say, oh, who do I owe to? Can you come forward, please, so that I can pay you off? Anyone does that? You do that every day, text? No, you don't. See, you can't convince me. You have children because you want to pay off your creditors. No way. You have children because you're stupid. That's why. You choose to have children. Right? You want to have children. So how did it come about? How do you think? Gee, I'm a monk. I'm not sure how to answer that. Đừng có nói, ông đang nói là mình chủ nợ nó tới, tôi nói vấn đề chủ nợ chứ đâu phải ai cũng đi cũng nói là hô hào, nó ai muốn tôi nợ ai làm ơn tới để tôi trả nợ giùm, đâu có chuyện đó đâu. Mình ai cũng đi, mình cũng trốn thấy chủ nợ mình chạy chứ mấy, mình chạy tới đòi trả nợ đâu. Có ai muốn tự động trả nợ không? Không có tôi á, không có trả nợ đâu.
Okay, I don't know how we got to that stupidity level of stupidity. Xong tới cái phần si như vậy. It's so stupid to have children, you ask me. No, never mind. Children are the results of our sexual activity, which is an act of ignorance. It's a product of ignorance from a Buddhist perspective. Isn't that right? Về về phương diện Phật giáo, con cái tại vì nó là cái sản phẩm của cái vô minh của chúng ta. Thành chúng ta phải chịu khổ vì nó. Therefore we deserve to suffer for them because you're stupid. Okay? I don't care how you slice it. They come about because our stupidity, and therefore we have to pay for it. Someone has to pay for it. Okay? Mình cái vì vô minh mình tạo ra chúng nó thì mình phải trả cái nợ vô minh của mình, phải chịu cái hậu quả đó, đúng không? Làm chuyện tầm bậy cái đòi chạy hoặc đâu, you cannot keep on running away for your stupidity. You can't. Okay? You pay. All right? Okay. Even so, the Buddhist still thinks, still are, the better Buddhists are willing to pay for it. Okay. The better Buddhists will not run away from their creditors. That I need to clarify that. We do not advocate running away from our creditors. Okay. Quý vị nhớ cho rõ dùm nghe. Phật Pháp không khuyên quý vị trốn nợ nhé. Okay. Nợ mà duyên nó tới mình phải trả. When the conditions arise, you need to pay off our creditors. It's not a problem with Buddhism. Okay. All right. Please don't get me wrong. Don't think that this monk here is advocating you should not pay off your debts. We do. If you cultivate, is to pay off your debts. Cái tu hành đó là trả nợ. Don't you think? You cannot cultivate unless you pay off your debts. Mình muốn tu, mình phải trả nợ. Mình chạy không được. You cannot run away from it. Okay? All right. The fourth kind of affliction. Are you translating in Chinese? 就是你没有提倡叫你们不要还债，还是要还债。Very good. Nói cả nửa tiếng đồng hồ, dịch có một câu. Okay. The fourth kind of affliction, the dull servant, major affliction is called arrogance. 第四种这个烦恼浊的烦恼就是慢。Arrogance is the way we are in this era. Cái thời thế này chúng sanh ai cũng là ngạo mạn. 慢是这个现在世间众生的一种基本的样子。Why is that? Tại sao như vậy? This is not my words. Okay, I'm quoting the Buddha now. Shakyamuni Buddha. Okay, I have some couple of bhikshunis here, so I have to be very careful. 为什么呢？Ngày thầy phải nói đây là lời của Phật, không phải lời của thầy. Tại có hai sư cô nên thầy phải cẩn thận một tí. This is what the Buddha said. Now everyone is starting to giggle on. The women are starting to giggle. Mấy phụ nữ đầu tủm tỉm cười rồi. This is what the Buddha said. He says, in the Dharma ending era, Đức Phật nói rằng trong cái thời mạt Pháp đó, okay, women are particularly arrogant. 他说这是这个佛说的，我要说这个佛说呢，在末法时代呢，女性们尤其是慢的、傲慢的，很傲慢的。
Isn't that right? Bị đè quá, đè quá. It's because in the prior eras, women, she says, Miss Vedan Bhikshuni says, in the prior eras, women are so oppressed. Now it's their time to make up for it. 他说，因为在上一个世纪呢，女性被压抑太久了，所以他们现在。It is the Buddha said in the Dharma ending age, the women are arrogant. Why? Because men are not as good as women. 因为 men are inferior on the average. 因为在末法时代，这个女性是比男性强的。You begin to see now, like on the average, women are making more money than their husbands. Pretty soon they will be, yeah. Statistically, in England, Yeah. within this decade, it will be happening. Really? Yeah. Women will be making more money in every profession. In every profession? That there is. We'll be making more money by the end of the decade. I find it hard to believe. That's what they say in England. I'm only talking about husbands and wives. In general, the wives have better jobs now, better educated, make more money than the husbands. You know that? That's the average now. That's the case nowadays. That's all I'm saying. I find it hard to believe that women of the same profession can make more money than men. It's not the case yet. It's very far. We're still very far from it. Very, very far, because still there's so much discrimination against women in the professions. So you will not find equality in pay or recognition. But within the marriage, I'm finding that the women tend to make more money than men, than the husbands. The point being that the Buddha says in a Dharma ending age, women tend to be more competent, smarter, okay, and more gifted, more skilled than their male counterparts. He predicted that already. That's the nature of Dharma ending era, by the way. The women are smarter and more talented than men on the average. Okay? That's what the Buddha said. That's why they become arrogant, because they look around and see men are not as good as they are. It's justified. I'm not saying it's okay. I'm just saying it's justified. Are we still okay? No. There are lots of women here today, so we have to be careful. We're treading on very dangerous waters here. For the record, for those of you who are not here, I only have one man here with me today, so I'm awfully cautious. And I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15 women here against one. Okay? And the nature of arrogance is that it's right here in this slide. You're arrogant because you cannot be humble. You see that? It is true. It's supported by the facts. That is because women look around and see men are not as smart, as educated, as gifted, as skilled they are. Okay? And therefore, they cannot give rise to respect to men, to the male counterparts. That's why they can't be humble. Okay? It's not a good thing, let me tell you. You ask for my personal opinion. Now even the men has ran away as well. Now I am surrounded by women. This is not good. I still have an hour and 10 minutes left to lecture. Okay, can we change subject here? Okay, so the nature of arrogance is that the failure to be humble. We cannot be humble. 所以这个女众一般，所以这个慢的这个重点就是她没有办法谦虚。
cái ngạo mạn, mình không thể nào khiêm tốn, thiếu cái khiêm tốn. We think that we're so important. 觉得自己非常重要。 Okay, anyone have that agree or disagree? I don't know, but I come to the temple, I look around, everyone is so important. Everyone looks at me, Master, see how important I am to you? Everyone. Let me tell you, I'm important to you, Master. Con thấy là điều đó cũng không có hẳn là như vậy. Con thấy có rất nhiều gia đình mà người vợ thì giỏi, mà người chồng thì cũng không bằng. Nhưng mà người vợ không có kiêu ngạo, không có cố ý kiêu ngạo để tỏ ra mình hơn chồng đó. Họ còn muốn hạ thấp họ xuống. Chính con thấy như vậy. Người Á Đông là người da trắng. Dạ. Người Á Đông, người Việt Nam. Người Việt Nam, chứ còn người Mỹ không có như vậy. Ít lắm, tại vì cái truyền thống người Á Đông mình á, là ta có cái sự nhường cho người chồng, cái địa vị người chồng ta tôn trọng đó. Còn cái người da trắng, đúng rồi, có giữ cái thể diện cho người chồng, thì ai cũng vậy. Nhưng đều cái bên người cái hệ thống người da trắng á, người ngoại quốc á, thì người ta quá chú trọng cái bình đẳng này, thành mất cái vai trò đó. Thành ra tại vì cái xã hội này, sư cô biết xã hội này là dựa vào cái sự bình đẳng, là mình ai mà có công hơn thì được công nhận nhiều hơn. Thành ra họ không quan trọng cái chuyện giữa chồng với vợ chồng, người nào có công trạng hơn thì được trọng hơn thôi. Nó khổ như vậy đó. Thành cái xã hội ngày nó càng đi ngược lại cái âm với cái dương. Cái người phụ nữ phải cần có cái là thuộc về cái phái âm, phải có dương mới có cái sự thăng bằng được. Bên dương mà cần có cái âm mới có được sự thăng bằng. Để cái dương nó có vai trò người dương. Tại dương là phải ra để mà đi trước, để mà bị nhận cái đạn. Ok. Cái bên phái âm cái vị không đủ bắp thịt, không đủ cái sức để mà chịu đựng như bên phái dương. Thành ra cái dùng của người đàn ông đó là để ra cho nó chịu đòn. Thành ra cái càng ngày nó càng mất cái vai trò đó, mất cái sự thăng bằng. Nó có cái âm dương nó rõ ràng lắm. She says that even she observed that in Vietnamese family, even the women make more money and they're better educated and everything. They still observe being, stepping back and allowing the husband to be the leader and so on. I said yes, and it's because the Asian culture is like that. I believe and you can correct me if I'm wrong, that for American culture it's not the case. American culture is more egalitarian. It's based on contribution. Okay, if you contribute more, then you should have a bigger say. As simple as that. So it's cultural differences. It's changing. The positive discrimination bill is changing things. You've got to include more women, you've got to include more minorities. Yeah. It's kind of less egalitarian all the time. Mm-hmm. It was just about right for a short period of time. Now it's going, the pendulum is swinging into the darkness. We've got women generals in the army and all this kind of stuff. I don't have a problem either way. The whole thing is that the bottom line here is this next phrase. It doesn't matter if you're male or female. Okay? Doesn't matter to the Buddha. As far as Buddha is concerned, it doesn't matter. We can talk. These are worldly dharmas. We worry about women, men, and yin and yang, and so on. They're very worldly. It's very dual. As far as the Buddha is concerned, everyone is equal.
Okay? You can argue for now, temporarily we're not equal, but ultimately, fundamentally, we are the same. You know, there's no difference. We all are endowed with the Buddha nature. We all become Buddhas, can become Buddhas. There's no difference between us. Okay? The difference is only in our stupidity, in our arrogance. Thì cuối cùng, chung quy là sự thật, đối với Phật Pháp, đối với Đức Phật, đối với Bồ Tát, thì tất cả chúng sanh đều bình đẳng. Không có phân biệt gì hết đó. Không có nam, không có nữ, không có giàu, không có sang. Không có giỏi, không có dở. Đồng nữa. Không có ác, không có thiện. Nó đồng đều với nhau hết. Tại vì chúng ta cuối cùng đều có thể thành Phật, đều sẽ thành Phật, đều có Phật tính. Chẳng có khác gì. Cái khác chỉ là cái ngạo mạn của chúng ta thôi. Any questions about this? What happened to my Chinese translator? Okay. The thing about arrogance is you need to pay attention to this. Arrogance is to I don't know how you would manifest how arrogance, how you see arrogance manifest, but I see as being thinking yourself too important. Okay? Cái tôi thấy cái ngạo mạn nó lộ ra bằng cách là nghĩ là mình quan trọng quá. Okay? You're so important to your boss. Cái việc nghĩ mình quan trọng, công việc mình làm quan trọng quá. 所以说这个慢呢，就是说你觉得你自己非常重要。That's one manifestation. You're too important. You're so important. Okay? That's arrogance. Okay? Number two, you have to have it your way. Mình nghĩ là mình quan trọng. Khi cảm thấy gì là mình nghĩ là mình phải theo cái ý của mình. Because we are right. And they're wrong. We know more than they do. 第二點就是另外一個表現，就是說你覺得，你一定要照你的方式做，因為你覺得你是對的。do gì là mình nghĩ là mình đúng, phải theo cái ý của mình thôi. Okay. Anyone else want to share how they perceive arrogance? Có ai muốn nói thêm về ngạo mạn là gì nữa không? 有沒有人要分享他們的？被看起來是傲慢的感覺。Or shall it remain our little secrets, your little secret? Hoặc là muốn giữ cái bí mật của quý vị? Yes? Okay, we'll move on then, I guess. Okay, number 5. This is number 5. Cái thứ 5. Okay, cái phiền não thứ 5. Is to doubt, là nghi.第5是疑。Okay. To me, it seems to manifest as lack of trust in others. Cái nghi này là đa số cái người thế gian là không tin tưởng người khác. Okay? 就是信任不够，没有办法相信另外一个人。I don't understand why people are so skeptical of others. 为什么？我不懂为什么人们都非常的怀疑。Why can't we believe in others? Please explain that to me. Why is it we can't believe in? If I say you can't believe what people are telling you. Cái tôi không hiểu là sao mình không thể nào tin cái lời người ta nói mình. You find that you can trust what others tell you. Raise your hand. Cái người nào người nghĩ là người ta nói gì mình tin đấy. Anyone is like me. I believe everything I'm told. 你们就是非常容易相信別人的舉手。只要人家You don't believe everything. 人家講的話你都信的話。
举手。 I do. I do believe everything I'm told. Cười. You women are so bad. For the record, all the women were giggling and laughing today. The men have this. This is terrible. The first time. I believe everything I'm told the first time. Why? Because I trust you. I allow you to fool me once. That's all. I have to respect you first. If I don't believe you, then I walk around with the attitude I don't believe you, then I'm condemning you right away. You see? And this is a problem I have with worldly people. They don't trust each other. So you're condemning each other. Những người thế gian á, không tin nhau. Ông này nói làm sao có thể tin được cái ở lỗ xăng lát sao mà tin được như vậy. Tôi nói không có đâu. Tôi á, cá nhân tôi tin lần đầu tiên. Lần thứ gì tôi không tin nữa. So that means that I don't trust you for very long, do I? But in my religion, I believe in giving the people the benefit of the doubt. You have to trust them first before they can trust you. You don't trust them, how can you? If you don't trust people, how can they trust you? Especially your teachers. You walk around and say, I don't trust, what my disciples are telling me, they're going to trust you. Agree? See? Have to be very subtle about it. Quý vị biết không, thầy á, cái thái độ thầy là thầy cũng tin. Ai nói gì tin đấy. Tin lần đầu thôi. Có nghĩa là tin một lần thôi xong bị gạt rồi. Không dám tin ai nữa. Nhưng đều tại cái cương vị thầy nó khác cái vị ở chỗ đó. Tôi làm thầy. Mà nếu như tôi á, mà không tin ai á, thì ai mà tin tôi bây giờ? Thành mình phải cho ta cái lòng tin cái đã. Ok, để dụ người ta tin mình. Không phải dụ. Phải hiểu không? Có nhân có quả. Quý vị đồng ý không? Tại nếu mình không cẩn thận, nếu tôi đi ngang xoanh tối nay, cái bà quả sao mà tin bả được? Nói sao bả tin mình được? Đúng không? Quý vị hiểu phải hiểu cái tế nhị, có nhân có quả trong đó. Cái người thầy nó khác cái vị cho đó. Là tôi phải tin trước cái đã. Đặt cái lòng tin người ta cái đã. Để ta có cái hội, có cái cơ hội để thành thật với mình. You see, the advantage of placing the trust in others is that you give the honest people a chance to be honest. How about that? Which aren't many honest people in the world. Cái lời của mà khi mình tin tưởng người ta, mình cho những người mà thành thật, người mà chân thật, cái cơ hội để họ tiếp tục chân thật, họ không cần gạt mình. 所以法师说，当你相信别人，像他自己本身就是至少会相信第一次他这个对方所讲的话，因为当你有这种不相信的这个态度呢，那对方也不会相信你。所以从佛教立场来看，你通常都是要给对方这个姑且相信的这个礼遇。If you cultivate, những cái vị tu, okay, one of the most important criteria for cultivators is to be honest and to be truthful. 所以当你在修行的时候呢，最重要的这个条件呢，就是你要诚实。Một cái tiêu chuẩn của những người mà nghĩ mình là người tu hành, những tiêu chuẩn một trong những tiêu chuẩn quan trọng nhất là phải chân thật. Cái người tu hành đó phải chân thật. No two ways about it. If you really want to cultivate, you have to be honest. You have to be truthful. 所以如果你真的要修行的话，你一定要诚实，而且要说实话。Cái vị nhớ không? Cái vị nhớ không? Đó. Cái người mà muốn tu đó là phải chân thật. You have to remember this. If you really want to cultivate,
That's the foundation. The foundation for cultivation is being truthful. You have to be honest. Người tu phải thành thật. Okay. The reason I tell you this is because it's the last 2 years, over 2 years, I try to teach a nun who has some potential. Lý do tôi kể chuyện này tại vì 2 năm vừa rồi tôi dạy, tôi đang cố gắng huấn luyện một cái sư cô đó hơn 2 năm rồi. Có một tí công phu. She has a little bit of công phu. And I saw her potential. I said, this person here has the potential to be trained. Tôi nhìn cái người này có căn cơ, không phải người không có căn cơ đâu. Người có phước báo. I see her as having blessings. Okay? 我提到这个是因为过去2年我试着在帮助，就是训练一位比丘尼，因为他有这个天分，有这个福。有福报，有福，很多福报，有很多福报，也是有前途，前途不好，很好，前途 ，future， 哦，前途，对不对？对对对。And so I taught her a lot. Tôi dạy cô ấy nhiều lắm. Okay. And for 2.5 years I taught her so much. Hơn hai năm rồi, tôi dạy rất là nhiều. And the one thing that I could not teach her is how to become honest. Tôi dạy nhiều, tôi dạy trí thức được, mà tôi dạy cái chân thật dạy không được. I cannot teach people how to become honest. 那我知道 failure to become honest. 那我教导他非常多。như vậy. I can teach you knowledge. I can tell you how to do 49 days. I can tell you how to recite the Buddha's name. I can tell you how to meditate. I can tell you how to hit the woodfish. I can tell you how to hit the bell. I can tell you how to explain Dharma. But I cannot teach you how to become honest. Dễ sợ. Tôi có thể dạy cái gì nhiều lắm. Tôi dạy cái gì giảng kinh. Tôi dạy cái gì thiền. Tôi dạy cái gì niệm Phật. Tôi dạy cái gì đánh chuông, gõ mõ. Tôi dạy được tất cả. Okay. Đều tôi không thể nào dạy cái gì thành người chân thật được. Dạy người này không được. Người nó láo, dễ sợ. She's a liar. She's a compulsive liar. Nó láo. Nothing. Hơn 2 năm trời tôi kiếm đủ mọi cách để mà dạy. Tôi nói con cố gắng này. Cái tương lai nó sáng lạng dễ sợ. Có những cái pháp nó tuyệt vời. Cái pháp của thầy là pháp chân thật. Cứ nói dối rồi. Đùng mà cái lòng tham nó nổi lên một cái nó láo ngay lập tức. So I would tell her, you know, this Pure Land, the recitation, Buddha recitation Dharma we have is one of the best. The chant we have, the meditation techniques we have is one of the best. Okay, the teacher we have, is the heritage we have from my Chinese teacher is one of the best. Okay, there's so many wonderful things you can learn from me, from this temple. Okay, and you have that. I tell you, the one requirement we have here, the foundation of our Dharma is honesty. Okay, and the moment that she sees is to her advantage, she lies to gain advantage. It's automatic. Dễ sợ như vậy. Lòng tham nó nổi lên một cái nó láo ngay lập tức. She says, the Vietnamese saying that the country and the empire dễ đổ, dễ đổi. You can change it, you can acquire it, but the human nature you can't change. It's very hard to change. It's incredible. So I watch and and this person she lies. The first chance she has, she lies. She cannot be trusted. I tried and tried and tried. Mấy năm trời, hơn 2 năm trời, cố gắng mà dạy, cố gắng mà thuyết phục. Dù nó đủ cách hết, nói là cái lời nó lớn không, tự con không cần tham mấy cái đồ lắc nhắc nó làm cái gì. Đùng cái là nổ lòng tham một cái nó lao lập tức.
Con người đó không thể nào tu được. These people who are dishonest, they cannot cultivate. Forget it. So I'm telling you, okay? I'm reminding all of you, if you want to learn the Dharma, the Buddha Dharma, you have to be honest. You want to cultivate the Dharma, you have to be honest at all costs. Thành nhắc quý vị biết, muốn học Phật Pháp, muốn tu Phật Pháp, thì cái điều kiện là quý vị phải thành thật. Không thể nào tu, không thể nào học cái Phật Pháp mà gian lận được. Mấy cái loài gian lận, mấy cái loài không thể nào tu hành được, vui. Okay, never mind about the Four Noble Truths, the Eight Sagely Paths, the 37 Wings of Enlightenment, the spiritual penetration. All those are meaningless unless you're truthful. Không có cái Phật Pháp nào mà quý vị có thể tu được nếu quý vị không có chân thật, không có thành thật. Okay? Okay? Why is that? Tại sao như vậy? Why? Because the Buddha Dharma, cultivation is uncovering the truth about yourself. Tại vì tu hành á, là khám phá ra cái sự thật của bản thân quý vị. Cultivation is discovering the truth about you. You discover it, no one else. Mình tự khám phá cái sự thật của mình. Không ai khám phá nữa. We're not interested in discovering the truth about you. It's about me I'm discovering, not about you. Mình tự khám phá đấy, không ai khám phá như mình hết. And if you're dishonest, you will not be able to discover the truth about yourself. You keep on deluding yourself. Và nếu như quý vị không biết từ thành thật, thì quý vị sẽ tự lừa dối và không bao giờ thấy được cái sự thật của bản thân mình. You will never be able to see the true Buddha nature inside of you. Quý vị sẽ không bao giờ khám phá ra được cái Phật tánh chân thật của quý vị mà đã có sẵn rồi. That's why Master Sri Hoa, in his 6 principles, he says, bởi vì Ngài Tiến Hóa, ông thầy, ông tổ sư của tôi đó, ông thầy ông dạy lục đại tông chỉ. He taught 6 principles. Ngài dạy lục đại tông chỉ. Quả ngân, thứ nhất là gì? Không tham, no greed. Ok? Thứ nhì, không tranh. Một trò ông Tiến Hóa đó. Cái nào, cái bài này là một trò ông Tiến Hóa đó. Không tranh. Number 1, no fighting. Okay? Right? 宣化上人6大种子，第一个是不争。对，第一个就是不争。Go ahead, translate. 法师在讲说那个，诚实是非常重要的，因为学习佛法是在你要诚实，是你才可以真正的发现自己的佛性，所以这就为什么宣化上人有6大宗旨。那第一个就是不争。Okay, không tranh. What's number 2? Không tham. 不贪。No greed. Okay, number 3. 不求。Thứ ba là gì con ơi? Hả? Không thì thời gian nữa, con phải luyện cái đã, con phải luyện lục đại tông chỉ. Ông thầy chỉ dạy có 6 cái thôi mà, con để con về con luyện cái đã. Her teacher, Venerable Shen Hoa, only taught 6 great principles, and he said, "Let me research some more." 6 things she can't even remember. Huh? Number 3 is no seeking. Không cầu. 不求。Không cầu. Okay? Number 4.
không tư, không ích kỷ. Tự sự. Bất自私, bất自利. Bất tự sự. Bất自私. Tròn dốt dễ sợ. Thứ tư là không ích kỷ. Okay? No selfishness. No selfish. Number 5. Bột tai nhỏ này quá. I feel like give him slapping the face. That's what I feel like doing. Number 5 is no self-benefit. Okay? 不自利. 不自利. 不自私, 不自利. And number 6 is? No lying. No lying. Thứ 6 là không nói dối. 不打妄语的. 不打妄语. 对. Không nói dối. Okay? Cái thứ không tranh, không tham, không cầu, không tư ích kỷ, không tư lợi và không nói dối. Cái thứ 6 là không nói dối, là Ngài có Ngài nhắc lại là quý vị không được nói dối, phải thành thật. Okay? The master Shenhua says, he says, this is a great patriarch, and the Chinese patriarch who says, you cannot lie. You cannot lie. And I committed the mistake of nurturing a nun who lies compulsively. Can't change it. Thành ra tôi cười lắm. Tôi biết cái đại lông cái tông chỉ thứ 6 là không nói dối. Tôi biết một cái người đi đó chuyên nói dối, mà tôi cố gắng tôi đổi cái người đó. Mình qua thì mình dạy người ta đổi được cái bản tính nói dối được không? Đổi được. Dễ sợ. Không cách nào đổi được. Cannot change it. And you know what? In many it shows. Nó lộ ra. Nó lộ ra, you know, people complain to me that she's always lying. But lúc mà tới chùa người ta cứ kể nhau, người ta than phiền của tôi là thầy cái cô này nói con này nói con này nói gạt con này, tôi không nói, tôi im lặng tôi nghe. Cái mà nó lộ ra là biết như vậy. Biết cái lộ ra chỗ nào không? Hiền khai biết cái lộ ra chỗ nào không? Lúc gõ mỏ đó. Lúc gõ mỏ đó. Lúc gõ mỏ đó, đánh loạn sang ngầu, không bao giờ đánh một cái bài mà Phật thuyết A Di Đà từ đầu chí cuối khi nào nó cũng trật hết. Nó lộ ra như vậy luôn. 2 năm rưỡi rồi. Sáng Chủ nhật, sáng thứ Bảy là tôi tới nghe đánh Phật thuyết A Di Đà trật lất hoài. Nó nói chừng nào nó mới thành thật được. Quý vị không thành thật gõ mỏ không được. Có biết không? Cái bí mật của gõ mỏ vậy đó. Không thành thật gõ mỏ không được. Tâm nó bắt Tâm lò hoài à. Tâm nó nhảy lò nhạc cơ tưng. Tại nó ngồi đôi khi quá mình nó nhảy cơ tưng. Sáng con này bất loạn. Tay run. Cái người mà hay nói dối đó, là cái gõ mỏ không được. Nó lộ ra ngay lập tức, không nào đánh đều được hết. So what happened is that, so people complained to me about her, but I never said anything. But what I knew is my confirmation. Every single weekend in the morning, we recite the Buddha's the sutra like this morning, and you came. You know, he hits a woodfish. She could never hit one pace, right? Never for 2.5 years. It shows. If you are untruthful, you cannot hit the woodfish. You cannot. You will miss the beat every here and there. And she would miss at least 7 times to 10 times every single time. If you're not honest, you cannot concentrate. Cái tâm mà cái người mà không chân thật á, không thể nào chú tâm được. Nó dễ sợ như vậy. You know that?
This girl here, she hits the wood fish very well. The one behind you, she hits the wood fish very well. Because she doesn't lie very often. She lies, but not that often. If you specialize in lying, you cannot hit the wood fish. It's a very dangerous thing. Đó. Cái quý vị biết không? Cái người mà nó lâu lâu mà nó dối á, đánh gõ mỏ còn được. Còn người mà chuyên môn nó dối, gõ mỏ không được. Gõ mỏ không được. Không cách nào mà gõ mỏ được hết á. Hai cái cô kia mà gõ mỏ tôi biết là tức nó lộ cái tính ra ngay lập tức. Dỗ không được. Cái cô cao cao nhớ cô cao cao không? Cô gõ mỏ được. Cô gõ mỏ được. Nó kiện tôi bây giờ. Cô cao cao thì gõ mỏ được. Mà hai cô lùn gõ mỏ không được. Dễ sợ không? Nó lộ ra ngay lập tức. Trong nghề, trong thế giới nó có nhiều cái lộ rồi, mà có những bí mật mà tôi bây giờ tôi mới nói từ từ cho quý vị biết. Nó phải biết hết, phải im lặng. Cao cao mà nó gõ mỏ được. Dễ sợ không? Cái người mà chuyên môn nó láo đó, gõ mỏ không được. Nhưng bây giờ Hiền Khai nó khiếp rồi. Nó thôi để con đánh chuông, con không gõ mỏ nữa đâu. Ông thầy ông ác lắm. Ông thầy lâu lâu đứng lên gõ chuông từ bên kia gõ mỏ ra sao thôi. So what I do is that every now and then my trick is I will hit the bell and let someone else hit the wood fish and see what kind of where they at. You cannot fake it. The wood fish you cannot fake it. Cái gõ mỏ này nó dễ sợ lắm. Quý vị không thể nào bịp ai được hết. Gõ là chết đứng rồi mà chết thôi. Yes. Nếu mà cái tâm mà người mà không nói láo thì từ từ sẽ gõ nó đều. Còn người mà chuyên muốn nói láo gõ không cách nào nó đều hết. Ok. Tại tâm khi mình gõ mỏ nó mới bị tán loạn. Có nhiều khách tới này nọ thì tâm mình nó tán loạn. Thành lâu lâu thầy phải gõ nhắc lại con, tâm con nó tán loạn mà con không hiểu gì hết. Tại sao ông thầy ông thọt vào làm cái gì? Nhắc lại con biết con, tâm con đang tán loạn. Con giữ lại đi, con giữ lại cái tâm của con đi. Ok. Tâm nó bị tán loạn. Nhớ giữ lại cái tâm, đừng để nó tán loạn. Người ta đang cười mình. Còn cái người mà chuyên môn nó láo nó nói gì nói không cách nào mà giữ được. Gõ hoài, cuối cùng lúc trước tôi gõ hoài, tôi cứ bên tôi gõ hoài, cuối cùng tôi không thèm gõ, tôi kệ cho mày điên, cho mày gian luôn. Không cách nào chữa rồi. Tôi không thèm gõ nó luôn. Biết rất nhớ không? Rồi tôi cứ gõ hoài không? Rồi tôi gõ để nhắc đó. Con giữ cái tâm con lại, con giữ tâm lại. Cứ dừng thầy 6 tháng rồi thầy không thèm gõ rồi, mày nó làm tôi bỏ cuộc rồi. Mày gian quá. Không, cái đó là khác. Mấy người này được luyện mà. Cái võ chứ cái cách chúng tôi luyện công phu là gõ mỏ. Cái gõ mỏ là cái công phu. Cái công phu mà nó đòi phải thành thật gõ mới được. Dễ sợ như vậy. Không chơi đâu. Chứ vì bịp cái họ ra họ bịp cái gì được chứ bịp chúng tôi không được đâu. Nó ra nói con thương thầy, con phục thầy, con lạy thầy, con tin tưởng thầy, nó láo hết. Gõ mỏ nó lộ ra ngay. Nói gì nói mà gõ mỏ lộ đấy. Mà cái tưởng nó rồi coi mặt mình hoài. Nó tưởng nó coi mặt mình được không? Mình nói vậy ông cũng tin hết đó. Ông nói vậy con tôn thầy làm thầy, con phục thầy, con bỏ cuộc đời theo thầy, con phục vụ cho thầy. Nói ngon lành lắm. Nó tưởng nói mình thầy cũng gật gà, thầy cũng cười hít mắt thế rồi. Thầy mà nghe nó gọi mò biết nó láo ngay lập tức. Nó tưởng nó bịp mình chứ. Ai cao tự ớn hơn. Nó im lặng đó. Nó
thọt ra một cái nó lộ ra cái đuôi chuột ngay lập tức. Không dám gõ mỏ đâu, không dám gõ mỏ đâu. Đâu có thầy đâu đọc rồi, đọc tông bài không có. So I tell her this bhikshuni here, and she specializes in telling lies. She lies left and right. If it serves her, she lies without any hesitation. It's spontaneous. She doesn't have to think. So she would tell me, Master, I follow you, and I'm your disciple, and I will serve you, and I believe in Mahayana, and I want to obtain liberation. Please teach me. I do whatever it takes to learn your Dharma from you. And I say, you're right. We have one of the best Pure Land Dharma doors. We have one of the best Chan Dharma doors, meditation Dharma doors. One of the best heritage from a Chinese teacher. Okay, and you have so much to learn. Okay, and I'm willing to teach. Okay, so I taught her so many things. The one thing I couldn't teach her is to be honest. I could not teach her. So amazingly, the last 3 years, I have 3 nuns, 4 nuns, or a few nuns, several nuns. But the 3 nuns that stayed along with me, okay, 2 short ones, 1 tall one. The 2 short ones are compulsive liars. They cannot hit the woodfish. They cannot. The tall one can hit the woodfish. So they can tell me all they want. But when you hit the woodfish, that's when you betray your true nature to me. If you're a liar, you cannot hit the woodfish. You cannot. They change. It changes constantly. They betray themselves. So I would come to the temple and they tell me, Master, you're the greatest, and I'm your disciple, I'm devoted to you, everything. I say, yes, you're right. I'm so happy you're with me. And then I tell them to hit the woodfish. And they can't. And I said, this guy is lying through their teeth. And they thought they fooled me. Yes? So you think that extends to women at other times? So like the drummer in the band can't keep people alive? Yeah. Well, it's not the band. It's just in our Dharma, in the particular Dharma. There's a particular Dharma here where if you are untruthful, you cannot maintain that woodfish. It's different. Our environment is different. Yeah, I'm just revealing a secret. So they're telling each other, and now in the future, no one would dare hit a woodfish with me. Of course, you have times when you're distracted by, like visitors, by the rain, by the dog barking. All those things are normal. But even without the distractions, the liars cannot maintain the beat. They cannot. Okay. Any question? Nhưng mà tụi con được dạy là không bao giờ nói dối bất cứ trường hợp nào. Tại vì đâu có ai bắt lỗi mình hay là đâu có ai đầy gài gì mình. Nếu mà mình nói sự thật là tôi chưa ăn cơm nhưng mà tôi không muốn ăn. She says, this Bhikshuni here raises a very interesting point. She says, what about the cases where you lie and you're causing no harm to anyone? Is that okay? For example, you go over to someone's house and they invite you to eat, to have lunch, and you say, even though you haven't eaten yet, you say, no, I just ate. I don't want to eat. There's no harm in doing that, she says. And she says, probably it's better if you speak the truth. I will tell you this. This is my observation. Okay, I've seen this. I've witnessed this happen very often to myself. When you go over to someone else's house and they invite you to have to eat, and you say, I just ate. You know what? If you lie, don't you think that the host knows? Who says the host knows? Để nói cái gì nghe? Cái gì vào nhà ta mời
để quý vị mời ta chủ nhà mời quý vị dùng cơm, mà quý vị nói không muốn ăn tại mới ăn mà. Tôi hỏi quý vị, trong trường hợp đó quý vị nghĩ chủ nhà biết hay không biết? Ai nghĩ chủ nhà biết giơ tay cho tôi coi. Most of the time they know. Most of the time they know. Hơn 50% là biết, đúng không? Right? Right? If you agree with me that more than 50% of the time the host knows that you're not speaking the truth, aren't you losing credibility with that person? Aren't you hurting yourself? Với cái 50% đó mà người ta có thể biết là mình không nói sự thật, mình không có thành thật, không phải trong 50% đó mình mất cái uy tín với người chủ nhà đó là không? Vậy mình phải tự hại là không tự hại? Aren't you hurting yourself? How can you say you're not harming anyone? You're harming yourself. Mình đang tự hại nữa. Nó còn nguy hiểm hơn hại người khác nữa. I submit to you that hurting yourself is more dangerous than hurting others. Mình tự hại đó, nó còn tệ hơn là hại người khác. Hại người khác mình còn chạy được. If you harm someone else, you can run away from them. If you hurt yourself, where are you going to run away from? Mình tự hại mình chạy đâu bây giờ? I ask you. See, you have the wrong priorities. Don't hurt yourself. Don't harm yourself because you cannot run away from yourself. Nhìn nghe không? Mình không nên tự hại, tại mình hại mình không thể nó chạy đâu được nữa. Hại người ta còn chạy được, còn chạy nợ được. Okay? Questions? Yeah. Yes. There's an additional factor that if you tell somebody lying or not, like as in the case that she just brought up. Yeah. And the person that knows that you've lied to them, they'll start wondering. What? About everything else you told them. Yeah, well, they'll start wondering. They question everything now. Why do you lie to them? So first off, they're going to think that you don't like them. You don't really like them. It's very rude to do that. Yeah. Yeah. And there's no telling where it would go. You lose a friendship over something like that. But text is a lot more damaging than you think. You can be as truthful the entire time, but with the one moment when they realize they feel you're lying to them, they question everything. Isn't that right, Janice? Huh? As soon as the moment you think your master is lying to you, you say, "My God, since when has he been lying to me?" You sit there and you ponder. You question everything now, and you go crazy. Okay? Don't you think? Yeah. I'm sorry? Can you say okay to lie to save someone else? To save someone else. Why do you have such a hard question? Can we be friends? Can we just be friends and you know? This is your first visit. You're not supposed to ask hard questions in the first visit. Bà mới ngày đầu tiên tới mà đã hỏi cô hóc búa rồi. Hỏi là bây giờ mình có thể nói láo để cứu người khác được không? Yeah? In extreme situations, you may have to avoid somebody, avoid much greater harm. But in general, just look at the excuse. I advise to you, my advice to you is do not lie under any circumstances. Yes, even if to save someone else, don't lie. Until, let me qualify, until you reach fourth stage, triple higher, then you may lie. Until then,
you don't have real wisdom yet to know you are really helping or you're really hurting. Okay? When you have no wisdom yet, it's not a good thing to lie. Yes. Then you shut up. You don't say anything. You say, I'm sorry. I don't want to get involved. Okay? I cannot help. I cannot help you. I cannot help him. I cannot help her. I don't have enough wisdom to help. You're being truthful. Instead of lying, you're being truthful. I want to help, but I can't. I would like to help, but I don't have enough wisdom to help. I don't want to say anything that is wrong, that might hurt others. Is that more truthful? No, she doesn't. That's true. You're trying to fit it down into some situations you got to lie. I know where she's coming from. And my advice to her is still the same. Yeah. Right. Yes. Then you say, I don't want to make a decision. Because I don't have enough wisdom to make the right decision here. So I don't make a decision. That's wisdom right there. It's wiser not to make a decision because you don't know enough. Instead of forcing yourself to make a decision. You have to say yes or no? Give me a specific example. Why you have to say yes or no? Can you give me an example? Still hypothetical. Yeah. Okay. That's a Buddhist story. No, that's a true story about my experience. Okay. A young man ran, okay, they're trying to kill a young man. Yeah. And then they ran to your house. After the young man tried to kill the young man. Yes. So the young man ran inside your house and hide somewhere. Right. And then the pursuer come in and ask you. They saw you coming inside the house. Right? They saw the young man coming inside the house, somewhere in the house. Right. So, yeah, you try to stop and you try to save him. Right. So, What do? you lie. Okay. So that's not and that's a Cambodian story. That's a Vietnamese story, by the way. I'm making fun of you. Cái bà kể, bà nói là có một cái cậu trẻ đó bị một cái rượt, nhóm người cái rượt xong cậu chạy vào nhà cái bà cô này núp, thì cái người rượt đó mới chạy tới hỏi cô á là có thấy cậu trẻ đi ngang không? Rồi cô phải trả lời sao? Thì tôi nói cô nghe cái chuyện này phải câu chuyện của Miến Điện đâu, đây câu chuyện người Việt Nam. I heard the same exact story from a Vietnamese nun. Same story, same true story. Okay. What to do? And there's a discussion, there's an argument. Everyone says you should lie, you shouldn't lie, and on, right? Everyone has a reason. Okay, so what do? Okay? If you say yes, you kill the young man. Right? Okay? Right. There we go. Okay. If you say no, then you're committing a lie. Okay? Okay, so you would say no. Right? Okay? Boy, that's a tough one. This is too tough as a story. I don't know how to answer. I'm sure that people have more wisdom than I do. I'm not an arhat yet, so I don't know how to lie to you. I have two questions. First, I say the lie. Second, I stop the lie. So it's two things. Right. For the lying. Right.
Right. Okay, but that's okay. That's a Myanmar approach. Say for the Vietnamese what they have to say. Okay, bây giờ cái chuyện như vậy thì bây giờ sao? Mình phải nói dối để mình cứu người trẻ. Xong thứ nhì là để mình giúp cái người khỏi tạo cái nghiệp sát. Quý vị nghĩ sao? What do you think? Yes. You are. Đó là Phật thôi chứ còn cô này trả lời sao? Đâu trả lời một cách dễ dàng. She says, she told the Buddha has a story. The Buddha was walking and then a husband was chasing after a wife who ran away for his gold, family gold. So the husband, so she hid near the Buddha. The husband caught up with her, saw the Buddha and said, "You see my woman with some gold? She's my wife." The Buddha, instead of answering him directly, he says, "Why are you looking for her?" So the Buddha spoke Dharma for him, and then he lost his anger, and then he didn't pursue her anymore. I said, "That's a Buddha. It doesn't help this Myanmar bhikshuni here." Okay, anyone else? Sao giúp cho cô này bây giờ? Yeah. So the Master Shenhua's disciple claims that she would say no too. She would lie too with the bhikshuni here because in order to save that young man's life. Yes. Anyone else? So the Chinese and Myanmar has the same approach. Yes. Hầm. Ông cha gì? Ông cụ đó. The Vietnamese has a true story that during the Tet invasion in 1968 in Vietnam, in Nha Trang, Huế, in the capital, ancient capital, Huế city, and the communists came in to the vice governor of the Huế province, and so the whole family hid underneath in a cave. So the old man would put them underneath and then close the lid, and he put a chair on top and he sits there. He sat there and waited for Vietnamese communists to come in. They came in and they said, "Did you have any of these official family here? And you see them?" The old man says, "There's none of them is here." So he said, "If you lie to me, I will find them and I will shoot you as well."
The man says, of course, there's no one here. I swear to you. If you find them, you could kill me too. So that's how he saved all these people. So the Vietnamese would lie too. The world is full of liars. My goodness. What do you say? Bây giờ sao? What do the Americans have to say? Would you lie to save someone's lives or not? I have to think about it. So, the story of somebody chasing me, somebody ran into my house. When I had a house, and somebody came chasing after me. I said, why? Somebody went in, I said, well, who are you looking for and what? He's going to try to engage them. So right there, you might have to wait. But there's also the possibility that I might agree with the other person. Which says that we need to lie. That's what I thought. They are right in the sense that this lie here is not for their sake, it's someone else's sake. They are to gain nothing from the lie. Nothing whatsoever. Actually, you're endangering yourself. So actually, it's not quite a lie. You ask me. Okay? Nên thầy cũng bắt đầu cũng hèn rồi. Thầy như thầy Ayu. So the master is kind of a chicken. Since everyone agrees with lying, the master also gives you an excuse for you not to lie. It's not lying is in order. One of the reason why you want to lie is to benefit yourself, and this is not quite a true lie yet because it's no benefit to you at all. Okay. Thành ra cái này thiệt ra cái này là cái ngoại lệ. Thiệt ra là tại vì thường mình nói dối để mình làm tư lợi. Mình có cái tư lợi trong mình mới nói dối. Đằng này mình không có tư lợi gì ở trong hết. Mình chỉ muốn giúp người ta thôi. Thành ra cái trường hợp này thuộc là cái loại ngoại lệ đó. Okay. There are other ways that hopefully you don't have to lie, such as, for example, you see young men come in, you recite Wan Yin's name. I say, Wan Yin, please help this man. Wan Yin is the bodhisattva who, in Mahayana, who is believed to sit there in meditation, in samadhi, and coming to the rescue of all living beings everywhere. Okay, when they ask her to come and help. So here's this true story that during the Tet offensive in Vietnam. Okay, there was this recounted by the city 10,000 Buddhas, Master Shewa's temple. They came to on the Buddha hall and they told their story. Okay, cái chuyện mà thành tôi nói là trường hợp này nó thuộc ngoại lệ. Có những cái trường hợp khác, có những cái pháp khác quý vị có thể hành và quý vị không cần nói dối. Chẳng như cái chuyện sự thật, quý vị có thể niệm ngài Quán Thế Âm Bồ Tát, thấy cái cổ chân trái đi vào rồi, niệm Quán Thế Âm Bồ Tát, Quán Âm Bồ Tát cầu cứu. Okay. Thì sẽ được cứu. Thì chuyện có thật. Chuyện chết Tết Mậu Thân đó, một gia đình đó để lên trong cái Vạn Vật Thành đó kể có chuyện này. During the Tet offensive, in the airport, in the Saigon airport, Tân Sơn Nhất airport, Saigon airport, they used to have like Air Force personnel families staying in those hangars, you know, those round things, round hangars. Okay. Thì hồi đó trong phi trường Tân Sơn Nhất đó, có mấy cái gia đình phi công đó, họ ở trong đó. Okay. Rồi khi mà Tết Mậu Thân đến đó, thì mấy tuổi cộng sản nó vào đó, nó từng cái chỗ mà họ ở đó, cái chỗ mà phi công ở, gia đình phi công ở đó, từng cái sát nhau như vậy nè. Okay, so these hangars are next to each other where the family stayed, the pilot's family stayed. So the communists would come into the airport and go through each of these hangar things and shoot at all those, shoot at everyone. Tại cộng sản lúc nó vào Tết Mậu Thân thì mỗi cái chỗ mà cái
cái chỗ mà cái chỗ mà gia đình ở như vậy, là san sát nhau như vậy, thì họ vào, thì họ bắn, họ xử tử hết tất cả những người có mặt trong đó. Đàn bà, con nít rồi bắn hết, không có tha ai hết. Thành cái gì lúc nó xảy ra như vậy thì cái người nhà bên cạnh họ nghe đàn bà với con nít đang la, đang vang lên và súng nó bắn như thường. Okay, so you're in a hangar next door. You can see the next door hangar have the women and the children crying and screaming for help and begging for mercy, and you still see the gunshots going off. And you know it's coming to your hangar next. And then next hangar, and the next hangar, and the next hangar. They go by hangar and hangar. Họ đi từng cái chỗ như vậy, họ bắn, họ xử tử. Okay? So this family here is one of the hangars. So they hear a row of hangars being executed. Tại cái nhà này họ ở trong cái ở giữa. Thì họ thấy cái nhà trước, đợt trước nó bị xử tử, nó bị bắn từ từ. They know they're coming. Their turn is coming. Okay? No protection, no one. Họ biết là sắp tới phiên họ rồi. So this family here recited One Yin's name. One Yin Pusa, One Yin Pusa, One Yin Bodhisattva, One Yin Bodhisattva. Họ tin Ngài Quán Thế Bồ Tát, thành họ tụng, họ ngồi đó họ niệm hồng danh Ngài Quán Thế Bồ Tát, Quán Bồ Tát cứu chúng con, cứu chúng con. And you know what happened? Somehow they skip the hangar and move to the next one. Bởi vì chuyện xảy ra bỗng nhiên cái của cộng sản thay vì nó tới cái nhà của họ, bộ khi bỏ cái nhà đó qua cái nhà bên cạnh bắn, thì bắn chết người này, bắn chết người này, nhà họ bỏ. Dễ sợ không? This is when your faith can save you. It's beyond you. Cái này cái lòng tin mà giúp cứu họ. So they went up there to the Buddha hall, okay, and they told us a story. They said, we owe our lives to One Yin Bodhisattva. Nói ngày hôm nay con có mặt ngày hôm nay ở qua được xứ Mỹ này là tại lúc Tết Mậu Thân đáng lý gia đình con bị chết rồi, mà nhờ Quán Thế Bồ Tát cứu. See that? Your faith. Okay? You don't have to lie. You sit there, you see young men go through. If I were you, say One Yin Bodhisattva, One Yin Bodhisattva. Don't say anything. Okay? Instead of saying that, what do I say? It's you. Instead of relying on Bodhisattva. Thành quý vị thay vì trường hợp như vậy, quý vị nói dối, tôi niệm Quán Thế Bồ Tát. I would advise you to decide the Buddha's name or One Yin's name. That's what I would do. Okay? That's my first choice. Okay? Cái việc đầu tiên thầy làm, thầy sẽ niệm Quán Thế Bồ Tát. That's what I would do. One Yin Bodhisattva's name. I recite and ask for help. Mình cầu cứu, biết mình ngoài cái sức của mình, phải biết cầu cứu. Okay? Number two. Okay? I could pretend I'm deaf, I'm dumb. Hoặc mình có thể giả đò nó điếc, giả đò điếc, giả đò khùng. Okay? So, to me, I still reiterate, we do not have any wisdom yet for us to lie. If we can avoid lying, avoid lying. Thành tôi khuyên cái việc chúng ta chưa có cái trí huệ nơi. Thành ra nếu như mà có thể mà nếu cái duyên nó tới mà chúng ta cần nói dối thì không nên nói dối. Tại mình chưa đủ trí huệ. We don't have the wisdom yet. We don't. It's better to convince ourselves not to lie and say nothing. Tốt nhất đừng nói nữa, thay vì nói dối. Okay? Any questions, comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes. You do not lie. I'm very glad to hear that. You didn't lie? So did the young man get killed? No, did not get killed. I do not lie on my eye. I open a lot of women. Yeah.
They Yeah. were all crying, so Yeah. Yeah. they were all crying, so the master said, so he said, oh, all the women crying, Mm. let's take care of the Vedas to read. Yeah. No, it's better to learn to ask for help because the Buddhas and Bodhisattvas are there. That's what they're there for. We put our faith in them, and hopefully things will turn out better, and we can handle it ourselves. They should be better now than we are. Okay. Và cái này là những cái trường hợp mà quý vị phải tập đặt cái lòng tin vào cái tha lực Phật Bồ Tát. Okay, you need to place your faith in the Buddhas and Bodhisattvas and Arhats because they are better equipped than we are to handle these types of difficulties. We're not. We can't handle it. Just admit so. That's being truthful to yourself. I can't handle it. I ask for help. That's being truthful. Thành thật là vậy. Cái thành thật, ở cái thành thật không nói dối là mình biết cầu cứu. Thay vì nói dối mình cầu cứu. Instead of lying, we ask for help. Okay? All right. Any other questions or comments? Okay. Well, that brings us to the conclusion of slide 561 today. So, this is why we can't finish this sutra. Ngày hôm nay mình nói được xong được một tấm rồi. Tức là 2 tuần nói xong một tấm. So it took us 2 weeks to discuss this slide here. One slide. That's why it takes us 2 years so far. More than 2 years. Okay? Okay, so can we close it right here? And what we do typically now is we transfer all the merit and virtues we accumulated the entire day so far to help these 3 beings obtain rebirth to the Pure Land. That's our tradition. Okay? So this is where you all pitch in and create affinity with these beings. When they go to the Pure Land, they become Buddhas, they come back and save us all. Okay? Okay. Mình hồi hướng công đức để giúp 3 cái vị này vãng sanh nhé. All right. Let's go. Okay, Janice, you can come up and hit the wood fish, and Xian Kai will hit the big bell. Can you raise the screen, please? Thank you. Trang 38, page 38.